Chào bạn, ở trong clip này mình sẽ chia sẻ về Company Profile. Vậy Company Profile là gì thì chúng ta có thể hiểu trong tiếng Việt đơn giản là hồ sơ công ty. Nhưng mà khoan, thật ra là mình không thích cái này lắm, cho nên là một số bản dịch cao cấp ấy, người ta dùng từ là hồ sơ năng lực công ty. Cái chữ năng lực rất quan trọng ở trong cái tài liệu này. Cho nên ấy, Company Profile nó là một thứ gì đó không chỉ để cho nó có thông tin để người ta biết là tôi là công ty ABC, mà là gì? Bạn sẽ làm được gì cho khách hàng và tại sao họ lại cần bạn? Thế thì câu hỏi tiếp theo của mình là hình như chú hay dạy mình cách đọc hiểu này cả, và đặc biệt là làm nào để tạo ra một bản Company Profile tuyệt vời. Wow, một ngày nào đó ấy, mình chợt nhận ra khi nhìn thấy những vị lãnh đạo cấp cao người ta đi đánh giá và người ta đặt ra những câu hỏi siêu sao luôn đấy, và mình bắt đầu mình đúc kết ra những cái kinh nghiệm, và mình nghĩ rằng mình sẽ chia sẻ lại ở đây vì có thể mình sẽ đổi một người khác chẳng hạn, hoặc quên mất chẳng hạn. Ok, như vậy thì ở trong cái series về đọc hiểu và xây dựng Company Profile này, có thể sẽ có nhiều clip ấy. Đây là clip đầu tiên thôi, Company Profile là gì. Thì nó sẽ có rất nhiều thứ, nhưng chủ yếu mình muốn nhìn từ hai góc nhìn ấy. Cái góc nhìn đầu tiên mình ưu tiên về người khách hàng, tức là người đánh giá người ta cần cái gì ở trên cái Company Profile đó, và làm nào để khách hàng ấy đọc hiểu được. Cái thứ hai là đối tác của khách hàng ấy, thì đây là người mua hàng, thì đây là người bán hàng. Như vậy người bán hàng ấy, ông phải làm cái Company Profile như thế nào để tạo ra một tình cảm giặc rào để xây dựng cái sự đồng hành giữa hai bên, cái mối quan hệ hợp tác đó. Thì những cái đấy, những cái clip tiếp theo mình sẽ chia sẻ rất cụ thể những kinh nghiệm mình đã trải qua. Đầu tiên ở trong cái clip này thôi thì mình muốn nói về khái niệm Company Profile một cách sâu sắc và dễ hiểu để chúng ta có thể hình dung ra được. Thì mình có một vị sếp ấy, sếp đã nói là gì? Một cái thông tin nào đó cậu đưa ra không phải là cứ đưa ra cho nó có, hoặc thấy thiếu thốn ở trên cái tờ giới thiệu khóa thì paste vài cái địa chỉ email của các vị lãnh đạo CEO cấp cao vào. Không, chả có ý nghĩa gì cả. Thế nếu cậu là một người sale thì người ta chỉ cần biết địa chỉ email của bạn là ok, đúng không? Số điện thoại của bạn là được. Đôi khi người ta không quan tâm đến tổng, không quan tâm đến những quản lý cấp trung. Chính vì vậy từ đấy mình đúc kết của mình nghĩ thế thì Company Profile là cái gì nhỉ? Thế thì sau khi làm và đúc kết ra rất nhiều kinh nghiệm thì mình nói ngắn gọn này thôi. Company Profile nó là một bản tổng hợp cực kỳ là tóm tắt nha, hết sức là cô động, cho biết ba cái thứ như sau. Cái đầu tiên đó là công ty của bạn ấy là ai, được chưa? Cái thứ hai là cái năng lực công ty của bạn, và cái thứ ba là hãy đồng hành với tôi đây. Đó là một lời kêu gọi. Thì đây chính là ba cái thứ mà trong Company Profile là nên có. Bởi vì như mình đã nói rồi, nó là hồ sơ năng lực công ty. Cho nên không chỉ là tôi là ai mà tôi sẽ làm được gì cho bạn, và hãy hợp tác với tôi vì tôi có rất nhiều điểm mạnh đó, được chưa? Vậy thì để làm ra một cái Company Profile thì mình chia sẻ trước, nó sẽ có rất nhiều thông tin, vô vàn thông tin, muốn thông tin nào cũng được. Nhưng có 10 slide mà bạn phải có được trong cái Company Profile này. Thì những cái đấy, những cái clip tiếp theo mình sẽ chia sẻ nha. Mỗi cái slide đó chúng ta sẽ phân tích và đưa ra những cái kinh nghiệm. Ok, vậy câu hỏi tiếp theo là khi nào tôi cần Company Profile? Nói đơn giản này nhé. Ví dụ bạn muốn đi xin việc ở một công ty nào đó thì cái việc là bạn phải viết một cái CV và gửi cho công ty kia để người ta biết bạn là ai, đúng không? Kinh nghiệm, lịch sử, bạn làm đâu, học ngành gì, có kỹ năng gì đặc thù không? Thì Company Profile nó cũng tương tự như một cái CV như vậy đó các bạn ạ. Một bản tóm tắt mà, về năng lực của bạn mà. Thế cho nên thì cái Company Profile này nó sẽ xuất hiện ở cái tiền đánh giá. Tức là ví dụ tôi đây, ví dụ đang làm ở một nhà máy sản xuất điện thoại đi. Thế thì mình muốn tìm kiếm các nhà cung cấp có thể tạo ra những cái màn hình, những cái loa, những con chip đấy, thì mình phải đi đánh giá họ. Thì mình sẽ lại alo anh chị em tôi biết qua công ty anh chị này, làm ơn gửi cho tôi cái Company Profile cái.
thì họ sẽ gửi cho bạn và bạn bắt đầu tìm hiểu qua đó những thông tin chắt lọc này. Qua cái vòng gửi xe đó thì bạn có thể chọn ra được 4-5 nhà cung cấp có thể là phù hợp với công ty của bạn, với cái tầm nhìn và cái quyết định mà bạn mong muốn tìm được những đối tác của mình. Thì cuối cùng bạn sẽ đúc kết lại là tôi phải lấy ông A, ông B, ông C này để tôi đi thực tế, tôi đến đấy tôi đánh giá xem là những cái gì họ nói ở trong company profile có đúng không. Hãy nhớ nhé, trên thực tế có rất nhiều người cố gắng làm trong company profile thật đẹp, ngầu, nhiều thông tin, chụp ảnh sắc nét, máy móc mọi thứ hiện đại mới lắm, nhưng mà khi bạn đến đó bạn sẽ nhận ra một thứ là ôi trời, cái gì bẩn thỉu này, tại sao máy móc thì chẳng lau chùi, bảo dưỡng thì không có, nhân công nhân viên thì lười đầy chơi đầy rác, là kiểu vậy, rất nhiều vấn đề. Chính vì vậy company profile nó ở bước tiền đánh giá, và vì tiền đánh giá cho nên là nó cực kỳ quan trọng. Nếu bạn là người làm company profile, bạn phải làm nào để người đọc này người ta ấn tượng với mình và qua được cái vòng sàng lọc hồ sơ của họ. Không qua vòng sàng lọc hồ sơ thì nói gì nữa, họ đâu cần đến đánh giá và kiểm tra mình, đúng không? Chắc chắn đấy là điều sẽ xảy ra rồi. Thế thì bây giờ tôi đặt ra một câu hỏi là như vậy một cái company profile có nhất thiết phải có không? Thì câu trả lời là có. Bởi vì như đã nói rồi, nó là một bản tóm tắt mà. Cho nên là câu hỏi tiếp theo là có nhất thiết phải có không, thì câu trả lời là chắc chắn phải có. Company profile là một thứ gì đó mà mỗi công ty phải có. Tuy nhiên thì có một số sai lầm. Năm 2024 ấy, mình nhận được một cái company profile và mình có chia sẻ lại cho một bạn nào đó cũng cùng ngành, bạn bè mà, mọi người cùng tìm rằng là kiểu mày có biết công ty là làm này không giới thiệu cho tao với, là kiểu vậy. Thì khi mình giới thiệu cho họ, nó chẳng khác gì những cái mà 5 năm trước người ta làm cả. Vậy có nghĩa là gì? Một cái company profile không phải là một sự kiện chết. Các thông tin trong đấy không phải là cứ điền vào đấy là được. Mà company profile có một điểm rất quan trọng nếu mà bạn là người xây dựng cái hồ sơ năng lực công ty này. Đó là hãy thường xuyên có cái sự cập nhật nhé. Đặc biệt là các số liệu sống như là về doanh thu chẳng hạn, hay là về đối tác và khách hàng chẳng hạn. Hoặc thậm chí là gì? Những cái hình ảnh mà kiểu dùng cũ lâu quá thì dùng hình ảnh mới đi. Ví dụ vẫn là cái máy chế tạo con chip này. Thế thì năm nay là tôi chụp từ cái góc phía trước này. Đấy. 3 năm nữa thì thôi chụp từ trái sang tí. Mấy năm nữa thì chụp thêm một chị em xinh đẹp ở đây cầm con chip giới thiệu quảng bá nữa. Vậy thì cái hồ sơ năng lực công ty của bạn nó sẽ luôn luôn đổi mới. Và biết đâu được, những cái đổi mới đó có thể sau nhiều năm người ta tiến hành, người ta tìm kiếm lại công ty của bạn, người ta đến và người ta nhận ra là gì? Nó đã có sự thay đổi rồi đấy. Nó có những cái công nghệ mới đấy. Cho nên ấy, đây là một điều hết sức là chú ý nhé. Là chúng ta phải luôn luôn cập nhật cái company profile của mình. Không thể để nó là các thông tin chết được. Ví dụ bây giờ là 2025 thì ít nhất là bạn cũng phải sửa là hồ sơ năng lực công ty năm 2025. Nhiều nơi là vẫn còn để tận 2021 và gửi cho khách hàng. Thế thì rõ ràng những cái thông tin đấy nó gây ra sự khó chịu cho người đọc. Ví dụ như mình là người đọc, mình nhận được một cái company profile thời 2023 mà bây giờ 2025 mình đọc và mình bắt đầu nghi ngờ các số liệu này liệu còn đúng không? Thế ngày xưa ông bảo ông là top thứ 20 ở một quốc gia nào đấy, liệu bây giờ có đúng không? Hay là ông phát triển hơn rồi? Những cái khách hàng mà ngày xưa ông làm liệu bây giờ người ta có chia tay chưa, hay là vẫn đang hợp tác? Cho nên đây là một điểm tiếp theo mà chúng ta cần phải chú ý. Thì ở trong clip này mình sẽ chỉ chia sẻ như vậy thôi. Nó rất là lan man bởi vì chưa đi sâu cả. Chủ yếu là chúng ta đi trả lời câu hỏi là company profile là gì, khi nào thì company profile xuất hiện. Và cái lưu ý là hãy luôn luôn làm mới company profile của bạn. Ở trong những clip tiếp theo mình sẽ đi chia sẻ dần dần những cái kỹ năng đọc hiểu. Và từ cái việc là bạn hiểu được người ta đọc hiểu cái gì ấy, thì bạn sẽ quay ra làm một cái company profile như thế nào. Ok, hy vọng rằng những kiến thức này nó hữu ích với mình thì nó cũng hữu ích với các bạn. Những kiến thức này rất đơn giản thôi. Những clip sau hãy chờ theo dõi nhé, đăng ký kênh của mình. Và hy vọng rằng bạn sẽ tạo ra được những company profile tuyệt vời.